Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đào mỏ là cụm từ thường ám chỉ các anh chàng và cô nàng muốn có một mối quan hệ đôi lứa nhưng lại mưu cầu vật chất hơn tình yêu. Rất nhiều YouTuber đã dùng tiền, siêu xe để đi cua gái và ghi lại xem cô gái đó có phải là người vinh hoa phú quý mà bỏ rơi người yêu của mình. Nhưng không phải lúc nào cái kết cũng chỉ có một. Đôi khi nó bẻ cua cực gắt, khiến chúng ta có những cái kết không ngờ. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về những lần troll gái ham giàu và những cái kết không ngờ nhé. Rớt tiền thử cô gái. Với một cái vali đầy ắp tiền bên trong, anh chàng này đã giả vờ nó bị hỏng, khiến tiền rơi đầy đường. Một cô gái đã nhanh chóng chạy đến để giúp đỡ. Nhưng một giây sau, cô nàng ham của đã nhanh chóng ôm tiền bỏ chạy. Dùng Lamborghini để tán gái. Giả vờ là một nhà môi giới chứng khoán với chiếc Lamborghini Oxalat. Anh chàng này đã nhanh chóng làm quen được một cô nàng qua đường. Tuy nhiên, một tình huống xảy ra khi có hai người đàn ông đến gây gổ vì anh ta đã khiến họ thua lỗ, đòi bồi thường và đồng thời cẩu luôn chiếc xe đi. So where is he taking it? Is he taking it to the bank or what? He's taking it back to the bank, man. I'm gonna come out for you guys then, bro. I promise. I'm done. I'm done. Cứ nghĩ cô nàng chứng kiến sẽ lảng sang chỗ khác, nhưng ai ngờ cô lại khiến anh ta há hốc mồm khi rủ ngược lại anh chàng đi quậy với chiếc siêu xe của mình. Tưởng thợ mỏ, nhưng lại hóa ra là hố van. Way, bro. No fucking way. Shut up right now. You are such a dope person, though. Are you really a stockbroker? Way No. cooler. You think so? That's cool. Ghép đôi. Do you find her attractive? Oh yeah, for sure. Tham gia một trò chơi ghép đôi, cô nàng chẳng mấy quan tâm đến đối phương bên kia. Nhưng đến khi thấy anh chàng có vẻ nổi tiếng liền sấn tới, thậm chí còn định giật luôn cọc tiền của người ta. Thế nhưng cái mà cô gái ham hư vinh nhận được lại là sự thờ ơ của anh chàng. It's nice to meet you, for sure. Thank You want a dollar or something? No! Wait, what's your name? Huh? Like, are you famous or something? Yeah, my name's Slyboy Q. What? On TikTok Wait, where'd you and get all everything, that YouTube. money? I'm famous. Can I have some? Wait, hold up. You said he wasn't your No, type. I think he's attractive. It was just a joke. I Oh was yeah, just. she It was. definitely a gold. Gold digger. No, She definitely I'm a gold not. digger, bro. Gold I'm digger. What the? Cô gái đổi thái độ. Wow, that's a cool car, guys. Chàng trai trong video đã tự nhận chiếc Supercar là của mình để tán gái. Đối phương cũng có vẻ thuận tình. Nhưng khi bị bóc mẽ sự thật bởi chính chủ, cô nàng đã thay đổi 180 độ. Từ lời yêu thương sang lời trách móc không thương tiếc. So this is not your car, and you're just gonna let it. No, I don't. Either this is. Rủ cô gái đi chơi làm quen. Anh chàng bước đến rủ cô gái đi ăn. Cô nàng đã từ chối thẳng thừng. Nhưng khi phát hiện sẽ được đi trên con Lamborghini thì nội tài của thợ mỏ được bộc phát. Cô nàng lập tức quay xe nhưng đã quá trễ. Cơ hội qua đi thì khó mà kiếm lại. Tìm bạn bè thử lòng người yêu. Hey, I don't mean to interrupt you guys. Do you happen to know like a liquor store around here? I couldn't find one and my phone died. Nice to meet you. And you? D, nice to meet you, bro. Yep. What are you guys like? Step brother, step brother? Giả vờ hỏi đường và cái kế bất ngờ. Cặp đôi này đã quen nhau được 3 năm. Nhưng khi thấy anh chàng đang lạc lối này, đi chiếc xe quá xịn, cô nàng đã từ mặt bạn trai để đi theo người mới. Nhưng không ngờ, đây chỉ là một màn chơi khăm.
Gold diggers. Listen. We got us a gold digger. Đến cuối thì đúng chỉ có đàn ông mới mang lại hạnh phúc cho nhau. Cả hai anh chàng đã rủ nhau lên xe đi quẩy, bỏ lại cô gái bơ vơ một mình. We gonna have a good night. Exactly. Giúp cô gái đi bộ. Từ chối đi chung xe scooter, nhưng đến khi thấy người ta đi Tesla, liền đồng ý mà chạy tới. Cô nàng này có lẽ là một thợ đào mỏ chính hiệu. Xin số điện thoại gái đẹp. Đang dạo trên bờ biển, chàng trai này đã chủ động đến xin số liên lạc. Nhưng rất tiếc, cô nàng đã là hoa có chủ. Ấy vậy mà khi có fan chạy tới xin chụp hình chung, cô nàng ấy đã nhận luôn anh chàng là bạn trai của mình. Cô nàng đang bắt cá hai tay đấy à. Nhờ giúp đỡ. Có lẽ cô nàng này đã rất hối hận khi không giúp anh chàng kia. Nếu có lòng tốt, có lẽ cô đã được ngồi ở ghế phụ, thay vì đứng ở ngoài và cô bắt chuyện làm quen. Anh chàng cũng đáo để khi bảo tôi không biết bằng tiếng Anh. Oh hello, I do not speak the English. Oh me so sorry, I have no money. Are you the gold digger? Dạ anh xin. Không chê anh nghèo thì ngồi lên xe anh đèo. Có khi đồng ý là được ngồi hạng siêu xe luôn đấy. Cơ mà như thế lại cho được khối người. Như cô nàng này đã mất mấy giây để tin người đàn ông là chủ chiếc siêu xe và nhanh chóng ngồi lên nó, trong khi phút trước còn đang lắc đầu từ chối. Trở mặt. Nhiều cô nàng thật khó hiểu, khi người ta chủ động thì lại cho rằng họ không có cơ hội làm quen mình đâu. Nhưng đến khi thấy xe sang xế xịn thì lại chạy đến bắt chuyện trước. Đừng để mất giá thế chứ cô gái. How come? How come? Está bien, pero está bien frío acá, yo me voy a mi carro, okay? It was nice meeting you. Ish, how? Spanish. Cua gái. Từ chối lời làm quen của một người đàn ông qua đường vì mới đính hôn, nhưng cô nàng não cá vàng này đã quên mất điều đó ngay khi thấy siêu xe của anh chàng. I guess I'm gonna have to find another girl over there. Bạn cảm thấy thế nào với những màn show này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.